Nếu đặt cả Trung Quốc và châu Âu lên cùng một bàn cân, nhiều người sẽ nghĩ rằng chắc là Trung Quốc chỉ ngang ngang một phần của châu Âu mà thôi. Nhưng mà khi đi vào từng phần, từng mảng, từng con số cụ thể, người ta mới giật mình. Hóa ra Trung Quốc chỉ một quốc gia lại có quy mô và sức nặng gần tương đương, thậm chí có mặt còn vượt qua cả một châu lục rộng lớn. Vậy chuyện này thực sự là như thế nào? Lớn ở đâu, mạnh hơn ở điểm nào? Và liệu có phương diện nào mà châu Âu đang hơn Trung Quốc hay không? Trước hết hãy nói về kích thước, tức là địa lý. Trung Quốc rộng khoảng 9,6 triệu km vuông, còn cả châu Âu gộp lại là khoảng 10,5 triệu km vuông. Nghĩa là Trung Quốc chỉ nhỏ hơn châu Âu một chút, không quá nhiều. Nhỏ đến mức nếu nhìn qua bản đồ, nhiều người còn chẳng để ý đến. Chỉ cần Trung Quốc có thêm vài tỉnh hoặc châu Âu bớt một vài khu vực thì kích thước hai bên gần như là ngang nhau. Điều thú vị là địa lý bên trong Trung Quốc phức tạp không kém gì một châu lục. Họ có sa mạc Gobi rộng mênh mông, có cao nguyên Thanh Tạng cao bậc nhất trên thế giới, có vùng núi Tứ Xuyên mùa mưa quanh năm, lại có miền duyên hải phía đông sầm uất như một dải đất vàng. Trung Quốc giống như một châu Âu thu nhỏ, nhưng đặt cạnh châu Âu thì châu Âu có tới hơn 40 quốc gia, còn Trung Quốc chỉ là một quốc gia và những tỉnh của Trung Quốc mà thôi, cũng chưa tới 40 tỉnh. Một điểm khiến Trung Quốc có chút lép vế so với châu Âu là đường bờ biển. Châu Âu là thiên đường bờ biển, biển Baltic, biển Đen, biển Adriatic, Địa Trung Hải, dày đặc những hải cảng từ đầu đến cuối. Còn Trung Quốc thì đường bờ biển dài 14.500 km, gọi là chỉ 14.500 km, tức là chỉ so với châu Âu mà thôi, nhưng vẫn lớn. Song không thể so sánh với sự xẻ rãnh tuyệt vời mà thiên nhiên ban tặng cho châu Âu. Đó là lý do những cường quốc biển như là Anh, Bồ Đào Nha, Hà Lan, Tây Ban Nha xuất hiện ở châu Âu, còn Trung Quốc thì có truyền thống mạnh hơn về lục quân. Nhưng nếu nói về một khối địa lý thống nhất, có quyền đưa ra quyết định nhanh, thì Trung Quốc nhỉnh hơn so với châu Âu. Bên kia là hàng chục quốc gia, thường là nhỏ, mỗi nước một tính, mỗi nước một suy luận, muốn thông qua một chính sách thì phải họp lên họp xuống. Còn Trung Quốc thì chỉ cần nói một câu là cả nước họ sẽ làm được. Đó là về kích thước, còn về dân số. Nếu coi dân số là sức mạnh thì Trung Quốc đúng là một siêu cường, 1,41 tỷ người. Còn toàn châu Âu, tính cả Nga, chỉ khoảng 740 triệu người, tức là chỉ bằng khoảng một nửa của Trung Quốc. Riêng số sinh viên đại học của Trung Quốc hàng năm đã xấp xỉ dân số của một quốc gia cỡ nhỏ tại châu Âu. Mỗi năm thì Trung Quốc có khoảng 10 cho đến 11 triệu sinh viên tốt nghiệp đại học, một con số khủng khiếp. Và nếu tính tổng số sinh viên đang theo học thì rơi vào khoảng 45 triệu người, tính cả đại học và cao đẳng. Riêng số sinh viên đang học ở Trung Quốc đã bằng gần một nửa dân số Việt Nam rồi và lớn hơn rất nhiều quốc gia tại châu Âu. Nói cách khác, riêng số sinh viên đại học và cao đẳng của Trung Quốc đã tương đương hoặc vượt dân số của một số quốc gia nhỏ ở châu Âu. Ví dụ như, riêng số sinh viên của Trung Quốc gần bằng dân số Tây Ban Nha. Dân số Tây Ban Nha là khoảng 48 triệu người, lớn hơn dân số Ba Lan. Dân số Ba Lan chưa đầy 40 triệu người. Lớn hơn dân số Ukraine, dân số Ukraine cũng chỉ khoảng 40 triệu người. Hay Na Uy, cộng Đan Mạch, cộng Phần Lan, Thụy Điển thì cũng chưa đầy 30 triệu người, tức là chưa bằng cả số sinh viên của Trung Quốc. Nghĩa là mỗi năm, Trung Quốc đào tạo một quốc gia sinh viên mới, to bằng cả một nước châu Âu tầm trung. Điều này lý giải tại sao thị trường lao động của Trung Quốc cực kỳ cạnh tranh, vì lượng cử nhân ra trường hàng năm lớn đến mức chính quyền phải tạo ra thêm hàng triệu việc làm mới để mà số này có công ăn việc làm. Điều thú vị là cấu trúc dân số Trung Quốc và châu Âu đều gặp vấn đề già hóa, nhưng Trung Quốc già nhanh hơn và già sâu hơn vì chính sách một con trong quá khứ. Tỷ lệ sinh Trung Quốc hiện nay chỉ khoảng 1,0 đến 1,1, tức là một bà mẹ trung bình chỉ sinh được một đứa con mà thôi. Tỷ lệ này còn thấp hơn cả Pháp, thấp hơn cả Anh, thấp hơn cả khu vực Bắc Âu. Nếu châu Âu đang già nhưng mà già từ từ thì Trung Quốc đang già một cách thần tốc. Châu Âu ít người nhưng nhiều ông già thành đạt, còn Trung Quốc nhiều người nhưng nhiều ông già hết kế hoạch. Câu này vui nhưng mà đúng. Cả hai đều đang đau đầu về chuyện dân số, nhưng Trung Quốc phải nuôi số người cao tuổi lớn hơn nhiều. Tất nhiên, dân số đông cũng có một lợi thế, đó là thị trường nội địa khổng lồ của Trung Quốc. Châu Âu muốn bán hàng với xuất khẩu, bản thân nước họ nhỏ, dân số họ ít thì lại khác. Còn Trung Quốc chỉ cần bán cho dân mình cũng đủ để tạo ra vài nền kinh tế tầm cỡ những quốc gia châu Âu. Và đến đây chúng ta hãy so sánh về kinh tế. Tính đến đầu năm 2025, tổng sản phẩm quốc nội của Trung Quốc đạt khoảng 18 tỷ đô la Mỹ, chỉ còn cách toàn bộ châu Âu, kể cả Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Anh. Tại sao lại tính là Nga? Bởi vì Nga thì không thuộc Liên minh châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ nửa Á nửa Âu, Anh thì Brexit lâu rồi. Và cả cái khối này của châu Âu là khoảng 20 cho đến 22.000 tỷ đô la Mỹ, một khoảng cách cũng là rất ngắn. Còn nếu chỉ tính riêng Liên minh châu Âu, chúng ta vẫn gọi là EU, thì tổng GDP còn kém cả Trung Quốc.
và Trung Quốc đã chính thức vượt qua EU, trở thành nền kinh tế lớn thứ hai của thế giới chỉ sau nước Mỹ. Nói nôm na, một quốc gia duy nhất là Trung Quốc đã tạo ra lượng của cải vật chất tương đương với châu Âu cộng lại. Nếu so sánh, tốc độ tăng trưởng này còn ấn tượng hơn. Châu Âu phải mất từ 2 đến 3 thế kỷ, từ thời kỳ cách mạng công nghiệp thế kỷ 18 mới xây dựng được hệ thống công nghiệp hoàn chỉnh và phát triển đến như bây giờ. Còn Trung Quốc, họ chỉ mất vỏn vẹn 40 năm kể từ công cuộc cải cách mở cửa của Đặng Tiểu Bình vào cuối những năm 1970 để từ một đất nước nông nghiệp nghèo nàn biến thành một quốc gia kinh tế phát triển như bây giờ, đứng đầu rất nhiều ngành. Từ những năm 1980 cho đến nay, Trung Quốc đã biến toàn bộ vùng duyên hải phía đông, từ Quảng Đông, Thượng Hải đến Thiên Tân trở thành chuỗi đô thị và công nghiệp khổng lồ. Họ xây dựng cả một chuỗi cung ứng khép kín mà hiếm nước nào trên thế giới sánh kịp, từ chế tạo linh kiện, lắp ráp, vận tải cho đến xuất khẩu toàn cầu. Mọi thứ gần như đều có thể thực hiện ngay trong lãnh thổ Trung Quốc. Điều này giúp nền kinh tế Trung Quốc trở thành cỗ máy tăng trưởng hiếm hoi, duy trì được tốc độ trên 5% suốt nhiều thập kỷ. Nhưng vấn đề là kể khi mà quy mô nền kinh tế Trung Quốc lớn như vậy thì chia bình quân cho hơn 1,4 tỷ dân, bức tranh sẽ rất khác, mức sống sẽ rất khác. Thu nhập bình quân đầu người của Trung Quốc chỉ khoảng 13.000 đô một người một năm. Trong khi đó châu Âu dao động từ 30.000, 45.000 người, thậm chí nhiều nước còn trên 80.000 người, đặc biệt là những quốc gia Bắc Âu hoặc những nước phát triển như là Thụy Sĩ. Tức là một người châu Âu trung bình vẫn giàu hơn gấp 3 đến 5 lần một người Trung Quốc trung bình. Vì vậy có thể nói, Trung Quốc đã đuổi kịp châu Âu về tổng lượng của cải nhưng vẫn thua xa về mức sống. Đi sâu hơn về kinh tế, Trung Quốc là trung tâm sản xuất lớn nhất thế giới, bá chủ từ quần áo, điện thoại, đồ điện tử, thép, xi măng, tàu biển đến năng lượng tái tạo. Chỉ riêng Trung Quốc sản xuất 60% thép toàn cầu, 80% tấm pin mặt trời, 90% đất hiếm, 70% điện thoại thông minh đã đủ hiểu sức mạnh. Đây là sản xuất chứ không phải là trữ lượng. Châu Âu ngược lại không mạnh về sản xuất đại trà mà mạnh ở những lĩnh vực đòi hỏi công nghệ cao, truyền thống lâu đời. Ví dụ, ở Đức thì nổi tiếng với ô tô, Thụy Sĩ thì nổi tiếng với những máy móc chính xác, hàng không, năng lượng hạt nhân ở Pháp, công nghệ robot, cơ khí tinh vi, dược phẩm ở một số nước khác. Nếu so sánh cho dễ hiểu thì Trung Quốc là cái chợ, một cái siêu thị điện tử khổng lồ làm được tất cả mọi thứ. Còn châu Âu là một dãy hàng cao cấp, sản lượng có thể không cao nhưng mà tinh xảo và chất lượng thì cực kỳ cao. Cả hai đều có thế mạnh riêng, khó bên nào có thể thay thế bên nào. So sánh tiếp theo là về mặt hạ tầng. Hạ tầng Trung Quốc đang phát triển ở tốc độ rất nhanh. Đường sắt cao tốc đã hơn 45.000 km, chiếm khoảng 2/3 của cả thế giới. Riêng cao tốc là hơn 180.000 km. Cầu cảng, sân bay mọc lên như nấm sau mưa. Trong khi đó, nhiều nước châu Âu phải phá đường, giảm bớt ô tô, giảm tốc độ để bảo vệ môi trường. Nhưng tăng nhanh cũng đi kèm với rủi ro, nợ công, rồi là những cái giao dịch bất động sản. Câu chuyện bất động sản của Trung Quốc nhức nhối bấy lâu nay. Dân số già, rồi là chuyện bất bình đẳng, thu nhập thấp, thu nhập cao giữa vùng nọ và vùng kia. Đó là điều mà Trung Quốc đang phải đối mặt. Và cuối cùng, chúng ta sẽ so sánh Trung Quốc và châu Âu ở một mảng nữa, đó là ảnh hưởng tới thế giới. Châu Âu được coi là một khối văn minh giàu có ảnh hưởng toàn cầu suốt 300 năm qua. Nhưng châu Âu đang bị chia rẽ, đặc biệt sau Brexit, sau khủng hoảng năng lượng, sau xung đột Nga-Ukraine. Trung Quốc thì ngược lại, đoàn kết trong một nhà nước tập trung có thể đưa ra những chính sách dài hạn, quy mô lớn, liên tục trong nhiều thập niên. Khi châu Âu còn đang tranh luận nhiều tháng trời về việc có nên cấm xe chạy xăng hay không, thì Trung Quốc chỉ cần một nghị quyết và cả ngành công nghiệp xe điện đã lật hướng sang một giai đoạn mới trong vài năm. Đó chỉ là một ví dụ mà thôi. Trung Quốc có lợi thế là một nước, một lời hiệu triệu cả tỷ người làm. Còn châu Âu là tập hợp nhiều quốc gia, mỗi người một tiếng nói. Vậy đi đến kết luận cuối cùng, Trung Quốc có mạnh hơn châu Âu hay không? Thì chúng ta không thể kết luận ngay lập tức là mạnh hơn hoặc là yếu hơn, mà có lẽ phải chia ra từng mảng như thế này. Trung Quốc mạnh hơn châu Âu ở quy mô dân số, mạnh hơn ở tốc độ phát triển, mạnh hơn ở sản xuất công nghiệp, mạnh hơn ở khả năng đưa ra quyết sách lớn trong thời gian ngắn. Nhưng châu Âu lại mạnh hơn Trung Quốc ở chất lượng cuộc sống, ở công nghệ nền tảng, tri thức khoa học, vai trò lịch sử và tầm ảnh hưởng mềm. Còn nếu so tổng lực với nhau thì Trung Quốc ngày nay đủ sức đứng ngang hàng ở nhiều lĩnh vực và thậm chí còn vượt châu Âu ở một số lĩnh vực khác. Họ cũng đang ngày càng phát triển. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.